Vẫn có một chút mông lung, chỉ trong 2 ngày ngắn ngủi tôi đã mất liên tiếp 2 lần. Mất một con ba sừng thân thuộc, giờ đây tôi vừa mất thêm một chiếc thuyền được tôi xem như là một ngôi nhà. Tương đối ập đến, mở hành trang tôi ăn chút thịt. Đúng vậy, mục đích chính vẫn là sống sót. Gạt hết qua một bên, tôi quay lại thì con raptor đã trưởng thành. Tôi đã có thể gắn yên cho nó, tôi hít sáo dẫn nó đi theo tôi. Tôi chặt nốt chút gỗ để chế tạo cái yên cho nó. Gắn xong tôi leo lên cưỡi, nhưng nó không cõng nổi tôi vì tôi quá nặng, tôi đành đi bộ tạm vậy. Bởi vì tất cả đồ trên thuyền của tôi đã mất hết. Tôi đi thu thập lại một chút nguyên liệu. Xa về phía trước thấy những con thằn lằn sấm có tên là Pteranodon đang bay lượn trên bầu trời. Nhìn về trung tâm, tôi thấy một con khác đang trên bầu trời hạ xuống. Tôi rút bola ra chạy về, nhắm chuẩn xác ném hẳn vào trói buộc được nó. Rút nó ra, lắp tên gây mê và bắn gục nó. Cơn khát đến đúng lúc, nhịn khát một chút làm một phát bắn, nó đã bị gục. Chạy vội ra bãi biển uống chút nước, sau đó tôi chạy dọc quanh bãi biển để tìm kiếm những con thằn lằn sấm khác. Tôi cầm sẵn bola trên tay, tìm thấy tôi ném chính xác để trói nó, cầm nỏ trên tay hạ nó. Tôi cứ chạy dọc hết bờ biển, hạ hết con này đến con khác, nhưng vấn đề là nó chỉ chịu được một phát bắn là đã gục. Tôi nhận ra việc trói nó là vô nghĩa, vậy nên tôi không dùng đến dây trói nữa. Cầm nỏ bắn trực tiếp hạ luôn cho đỡ mất thời gian. Hết tên còn một chút bình thuốc mê trong người. Tôi chế thêm mớ tên mới và trộn thuốc gây mê vào tên. Tôi tiếp tục bắn tất cả những con có thể bay, kể cả con hải âu trước mặt. Nhắm bắn hạ con đang bay trên bầu trời, nó rơi xuống biển. Thấy không cứu được, tôi liền bỏ qua. Tôi tiếp tục đi bắn tất cả những con trong tầm mắt. Được một vòng thì tôi trở về. Một con parasaur đang đi lãng vãng, tôi cũng bắn hạ luôn. Còn con khủng long to đùng kia thì... thôi, tôi không dám nữa. Tôi đã bắn xỉu rất nhiều con Pteranodon rồi, nên bây giờ tôi cần thịt. Tôi hít sáo gọi tất cả hú đi theo tôi để đi săn, nhưng nhìn lại thì ngoại trừ Velociraptor ra, những con khác hình như gọi theo là không hợp lý lắm. Tôi lại dẫn chúng về, lấy chút trái cây bỏ cho con parasaur vừa bị bắn gục. Nó tỉnh lại nhận chủ ngay lập tức. Tôi định cưỡi con heo để dẫn bầy hú đi săn, hình như cũng không hợp lý lắm. Tôi hít sáo giải tán. Sau đó tôi cưỡi một con raptor và gọi những con còn lại đi theo. Chạy dọc bờ biển thì cũng tìm thấy con ba sừng. Tôi nhảy ra khỏi raptor và chuyển sang cưỡi ba sừng để lấy tầm nhìn tốt hơn. Tôi hít sáo chỉ định mục tiêu cho bầy raptor điên cuồng cắn xé. Mục tiêu ưu tiên hàng đầu của tôi chắc chắn là những con ba sừng hoang dã. Thu hoạch xong xuôi, tôi thấy con khủng long to stego gần đấy. Suy nghĩ có nên thử thu phục hay không. Bắn phát, nó quay người đuổi về phía tôi. Ấy chết, nó chạy nhanh quá. Tôi cuống cuồng chạy thật nhanh, tranh thủ tí thời gian để quay lại bắn hút mê cho nó. Thấy tảng đá cao, tôi nhảy vội lên tảng đá, hướng mũi tên về phía nó, bắn một phát. Nó vẫn tiếp tục lao đến, tôi nghĩ thôi xong rồi. Nhưng ngay sau đó, dường như nó đã đến giới hạn. Nó sợ hãi quay người bỏ chạy. Nhân cơ hội tôi giương nỏ bắn tiếp thì lại chỉ nghe thấy tiếng bóp cò vọng lại tạch một cái khô khóc. Tôi đã cạn tên gây mê. Đập vội tảng đá tôi lấy flint chế mũi tên, sau đó trộn với hút mê làm tên ngủ. Có tên tôi đuổi theo bắn nó, chạy được lên đồi thì nó rống lên và ngất xỉu. Trước mặt tôi là một cái drop có màu tím. Tôi định chạy đến nhặt thì drop biến mất. Vậy tức là nó có thời gian tồn tại nhất định trước khi nó biến mất. Tôi xuống bờ biển để giải quyết cơn khát nước. Tôi thấy một con Pteranodon đang bay ở trên cao. Tôi nhắm chuẩn xác và bắn nó, nhưng nó lại không xỉu, vẫn tiếp tục bay về phía trước. Vậy là không phải lúc nào cũng có thể hạ bằng một mũi tên. Tôi đi dọc bờ biển tìm những con đã bị bắn ngất xỉu trước đó. Tôi cho thịt vào chúng thì chúng nó ăn lấy ăn để và thuần hóa được gần như ngay sau đó. Tôi tiếp tục tìm thấy con thứ hai và thuần hóa nó. Chúng thức dậy và bay sau tôi. Tôi đi dọc đường để tìm kiếm những con còn lại nhưng không thể. Có lẽ thuốc đã hết hiệu lực và chúng tỉnh dậy bay đi mất. Tôi đứng một chỗ tìm công thức chế tạo yên, thiếu chút nguyên liệu. Tôi chạy vào tủ để lấy nhưng vẫn còn thiếu một chút keratin hoặc chitin gì đó. Tôi chạy gọi một con raptor đang đi chơi phía trước. Một con chạy đến để tôi lấy keratin đã săn được từ những con ba sừng lúc nãy. Vẫn còn thiếu, tôi gọi tiếp một con nữa để lấy. Đủ nguyên liệu, tôi chế ngay cái yên và lắp đặt cho con Pteranodon đang ở gần tôi nhất. Leo lên cưỡi nó thì đồ trong người tôi quá nặng khiến nó không thể bay lên. Tôi về tủ gỗ cất hết đồ nặng, sau đó chạy ra làm ngụm nước rồi chạy đến cưỡi ngay để thử cảm giác bay lượn trên bầu trời. Tôi bay lên bầu trời, xoáy một phát bứt tốc, xiên hẳn lên trời. Trời đổ mưa như trút nước. Hít thú, tôi xoáy thêm phát nữa lao lên bầu trời. Một vấn đề xảy đến, Pteranodon của tôi bị kiệt sức, không thể bay được nữa. Nó cứ cố gắng hạ cánh một cách từ từ. Tôi đã nghĩ đến việc nhảy xuống nhưng ở độ cao này thì không thể sống sót. Tôi cố gắng kiên nhẫn cổ vũ nó. Trời tối tôi rút đuốc ra kiếm chút ánh sáng. Được một lúc cây đuốc bị nước mưa làm hỏng. Xung quanh tối đen như mực. Cuối cùng cũng đã hạ cánh được an toàn. Thở phào nhẹ nhõm, đợi nó hồi một chút năng lượng. Tôi cưỡi nó về phía ánh sáng. Làm một cây đuốc mới, tôi mới sực nhớ đến con stego đang nằm trên đồi. Tôi ghé con ba sừng lấy một chút trái cây đem đi. Tôi cưỡi Pteranodon. Dưới ánh sáng yếu ớt của ngọn đuốc tôi mò mẫm trong đêm. Bay tìm mãi vẫn không biết nó đang nằm ở đâu. Kiên trì một lúc thì tôi cũng đã tìm được. Đút trái cây cho nó ăn. Tôi đứng cạnh cầm đuốc soi sáng. Leo lên người nó để so sánh kích thước. Nó to hơn tôi không biết bao nhiêu lần. Vì quá đói nó đã ăn rất nhiều. Được một lúc nó tỉnh dậy.
Tôi dẫn nó men theo ngọn đồi trở về, tôi đi trước cho nó đi theo sau. Về đến khu trung tâm tôi thả cho thú tự do. Nhìn ngắm một chút thì thấy con Parasaur vẫn đứng yên tại một chỗ, tôi cho phép nó được tự do đi xung quanh. Về chòi tôi lấy chút gỗ nhồi vào lửa trại, bật ngọn lửa lên, tôi lên giường. Suy nghĩ một hồi tôi chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay.